Kinh Pháp Diệt Tận, hay còn gọi là Kinh Pháp Niết Bàn, là một bản kinh mà Đức Phật đã giảng về sự suy tàn và biến mất của chánh pháp trên thế gian. Theo quy luật vô thường của vũ trụ, tất cả các vạn pháp đều trải qua chu kỳ của sự hình thành, tồn tại, suy yếu và biến mất. Chánh pháp của Như Lai cũng không phải ngoại lệ. Dưới đây là nội dung bản kinh Diệt Tận mà Đức Phật Thích Ca Mâu Ni thuyết giảng cho các chúng đệ tử trước khi Ngài nhập Niết Bàn. Ban biên tập đã cố gắng tìm hiểu và dịch sát nghĩa nguyên gốc nhất theo lịch sử tồn tại và lưu lạc của kinh thư qua các thời kỳ. Nội dung bản kinh đã được dịch qua nhiều thứ tiếng, nên bản dịch này có thể chưa hoàn toàn giống với các bản dịch mà quý vị đã từng biết, nhưng đại ý của bản kinh vẫn luôn được thể hiện đúng tinh thần. Chính vì vậy, đây chỉ là một trong những bản dịch tham khảo. Mời quý vị và các bạn cùng nghe. Nội dung kinh Diệt Tận. Đúng thật như thế, chính tôi được nghe. Một thời, Đức Phật ở nước Câu Di La Kiệt, nơi Như Lai sẽ nhập Niết Bàn trong vòng 3 tháng nữa. Lúc đó, A Nan cùng các tỳ kheo, các Bồ Tát và vô số chúng sinh đều đến chỗ Đức Phật cung kính đảnh lễ Ngài. Thế Tôn tĩnh lặng, Ngài không nói một lời, và hào quang cũng không xuất hiện. Ngài A Nan cung kính đảnh lễ và hỏi: Bạch Thế Tôn, từ trước đến nay, khi nào Thế Tôn thuyết pháp, ánh sáng oai nghi của Thế Tôn đều tự nhiên xuất hiện. Nhưng hôm nay trong đại chúng không thấy ánh hào quang ấy từ Thế Tôn tỏa ra nữa, chắc hẳn có nhân duyên gì. Chúng con mong muốn nghe Đức Thế Tôn giảng giải. Đức Phật vẫn im lặng không trả lời, cho đến khi A Nan cầu thỉnh đến 3 lần. Lúc đó Đức Phật mới bảo A Nan: Này A Nan, sau khi ta nhập Niết Bàn, chính pháp sẽ hoại diệt. Vào đời ngũ trượng, ma đạo hưng thịnh, các ma sa môn phá hoại đạo của ta. Họ mặc quần áo thế tục, ưa đắp cà sa ngũ sắc, uống rượu thịt, giết hại sinh vật, tham đắm vị ngon, không có tâm từ bi, thường mang sân hận, oán ghét lẫn nhau. Lúc đó cũng có các vị Bồ Tát, Bích Chi Phật, A La Hán tinh tấn tu đạo. Tất cả mọi người đều cung kính nương tựa quy hướng. Các vị này giáo hóa bình đẳng, thương xót người nghèo khó, quan tâm người già cô độc, nuôi nấng dạy dỗ những người khốn khổ không nơi nương tựa. Thường dạy họ phụng thờ kinh tượng Phật. Họ luôn tạo các công đức, tâm chỉ nghĩ đến việc thiện, không xâm hại kẻ khác, hy sinh thân mình để cứu giúp mọi người, không tiếc thân mình, nhẫn nhục tử hòa. Giả sử có người như vậy thì cũng bị các ma tỳ kheo ganh ghét, phỉ báng, cố tìm những lỗi xấu để tần suất, không cho vị ấy ở trong tăng viện. Từ đó về sau không có người tu đạo đức. Chùa miếu hoang tàn, không người sửa sang, dần dần bị hư hoại. Các ác tỳ kheo này chỉ tham tiền của, lo gom chứ không hề buông xả, không tạo phúc điền, buôn bán nô tỳ, cày ruộng trồng tỉa, đốt cháy núi rừng, làm hại chúng sinh, hoàn toàn không có tâm từ. Bấy giờ tớ trai thì làm tỳ kheo, hầu gái làm tỳ kheo ni, không có đạo đức, dâm dục hỗn loạn, không cách biệt nam nữ, làm cho đạo pháp suy vi đều do những người này. Hoặc vì trốn tránh pháp luật mà vào đạo của ta, xin làm tỳ kheo không tu giới luật. Nửa tháng cuối tháng tuy nói là tụng giới, nhưng chỉ là trên danh nghĩa, lộ vẻ mệt mỏi không muốn nghe, lược bỏ trước sau không chịu tụng hết.
Nếu tụng kinh thì cũng không thông suốt. Giả sử có đọc thì cũng không rành rẽ câu chữ, mà gượng cho là đúng. Tự phụ, kiêu căng mong cầu danh tiếng, ra vẻ tao nhã để mong cúng dường. Các tỳ kheo xấu xa này sau khi mạng chung liền rơi vào địa ngục vô trạch, vi phạm 5 tội nghịch, nên phải trải qua các đường ngạ quỷ, súc sinh, chịu tội trải qua vô biên hằng hà sa kiếp, mới sinh làm người ở nơi biên địa không có tam bảo. Khi Phật Pháp sắp diệt, người nữ thường tinh tấn tạo các công đức, còn người nam thì biếng nhác, không thích nghe Pháp. Họ thấy sa môn như thấy phân đất, không có tâm kính tin. Khi thấy bánh xe Pháp diệt tận, chư thiên đều rơi lệ. Thời tiết khô cạn, ngũ cốc mất mùa, tai ôn dịch bệnh lan tràn, người chết la liệt. Dân chúng phải làm việc cực khổ, quan chức địa phương mưu tính lợi riêng. Mọi người không thuận đạo lý, chỉ nghĩ đến những thú vui thác loạn, nên người ác càng nhiều, người thiện rất ít. Kiếp sắp tận nên ngày tháng càng nhanh, mạng người càng ngắn ngủi. Tuổi mới 40 mà tóc đã bạc trắng. Người nam do dâm dật, tinh khí cạn kiệt, dẫn đến yểu mạng. Hoặc thọ đến 60, nhưng người nam tuổi thọ ngắn ngủi, người nữ tuổi thọ lâu dài, hoặc tuổi đến 7, 8, 90 hoặc đến 100 tuổi. Những dòng sông lớn sẽ dâng cao bất thường, không đúng với chu kỳ tự nhiên, nhưng con người không để ý hoặc không quan tâm. Khí hậu khắc nghiệt được xem là điều bình thường. Người các chủng tộc lai tạp lẫn nhau, không phân quý tiện, chìm đắm, trôi nổi như cá rùa kiếm ăn. Lúc đó có Bồ Tát, Bích Chi Phật, A-la-hán khi xưa bị chúng ma xua đuổi, không cho dự vào chúng hội. Các vị bèn vào nơi phúc đức trong núi, đời sống thanh đạm, tu dưỡng đạo tâm và lấy đó làm vui, nên tuổi thọ kéo dài. Chư thiên ủng hộ, ánh sáng trăng lại xuất hiện ở thế gian. Hai bên gặp nhau cùng hiển dương đạo của ta được 52 năm. Tuy nhiên trong 52 năm, kinh Thủ Lăng Nghiêm và kinh Bát Chu Tam Muội sẽ bị sửa đổi trước tiên rồi biến mất. 12 bộ kinh sau đó sẽ dần dần bị tiêu trầm cho đến khi hoại diệt hoàn toàn và không bao giờ xuất hiện lại nữa. Văn tự kinh điển sau đó hoàn toàn không được biết đến. Giới y của Sa môn sẽ tự nhiên biến thành màu trắng. Khi giáo pháp của ta biến mất, cũng giống như ngọn đèn dầu tỏa sáng lên trong chốc lát trước khi lụi tàn, chánh pháp cũng bừng sáng rồi suy tàn. Từ đó về sau khó nói chắc được điều gì sẽ xảy ra. Bấy giờ hiền giả A Nan đảnh lễ Phật và thưa: Bạch Thế Tôn, kinh này đặt tên là gì và chúng con phụng trì thế nào? Đức Phật bảo: A Nan, kinh này gọi là pháp diệt tận. Hãy dạy cho mọi người truyền bá rộng rãi kinh này. Những ai truyền bá kinh này, công đức của những người ấy không thể nghĩ bàn, không thể nào tính đếm được. 4 bộ chúng đệ tử khi nghe kinh này lòng đầy đau khổ và ưu sầu, đều phát tâm chứng đạo thánh chân vô thượng. Mọi người đảnh lễ Phật rồi lui ra. Lời cảnh tỉnh cho người thế gian. Kinh Pháp Diệt Tận là một bộ kinh quan trọng trong Phật giáo, giúp người Phật tử hiểu rõ về sự suy tàn chánh pháp và cách thức để tu tập trong thời kỳ mạt Pháp. Mọi điều Đức Phật nói đều đã dần triển hiện tại thế gian. Thời kỳ mạt Pháp có phải là thời kỳ này hay không? Việc nhận định sẽ là của mỗi cá nhân. Theo bạn, chúng ta cần đối đãi thế nào? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận.
Chúc bạn tìm được con đường chính pháp trong tu tập. Xin cảm ơn.